Nếu bạn từng xem phim cổ trang Trung Quốc, chắc không ít lần thấy cảnh nhân vật ngồi trên một cái giường bằng gạch lớn, khói nhẹ bay ra ở góc phòng hoặc đâu đó. Đó không phải là đạo cụ điện ảnh, đó là cang, hay nói dễ hiểu là giường đất có lò than ở bên dưới. Một thứ nghe tưởng qua kỳ quặc nhưng lại là một phát minh sống còn của hàng triệu người ở phía Bắc Trung Quốc trong suốt hàng nghìn năm. Tại sao họ lại ngủ trên thứ giường được sưởi ấm như vậy? Ta phải quay trở về với kẻ thù lớn nhất của vùng đất này, đó là cái lạnh khắc nghiệt đến mức tàn nhẫn. Nếu hỏi vì sao người Trung Quốc ngủ trên lò than, nhiều người nghĩ đó chỉ là một thói quen cổ, nhưng thật ra câu chuyện ấy phức tạp hơn nhiều. Miền Bắc Trung Quốc, đặc biệt là khu vực phía Bắc của sông Hoàng Hà, vùng Hà Bắc, Sơn Tây, Thiểm Tây, Nội Mông và các tỉnh Đông Bắc, nằm trên đường đi của gió mùa Đông Bắc Siberia. Đó là luồng khí lạnh mạnh nhất ở Bắc bán cầu, vượt qua Mông Cổ khô cằn rồi tràn xuống vùng Hoa Bắc, tạo ra những mùa đông kéo dài. Bắc Kinh vào một đêm tháng 1 có thể xuống dưới âm hơn chục độ C. Cáp Nhĩ Tân thường xuyên âm hơn 20 độ C. Còn vùng Hắc Long Giang cũng có những nơi âm tới 35 độ C. Những con số đó không phải là chuyện đùa. Nó quyết định cách người dân xây nhà, ăn mặc, nấu ăn và tất nhiên là đi ngủ. Những ngôi nhà ở miền Bắc Trung Quốc thường làm bằng đất nện hoặc gạch sống, mái dốc thấp, cửa nhỏ để hạn chế gió. Nhưng dù khép kín đến đâu, cái lạnh vẫn chui vào từng kẽ nứt. Bên trong nhà, nước để trong chậu có thể đóng băng, hơi thở hóa thành những vùng xương trắng. Còn giường gỗ thì lạnh đến mức đặt tay lên đã thấy tê buốt. Ở những vùng khí hậu như vậy, muốn sống sót, người ta phải tìm cách giữ ấm. Không có điện, không có lò sưởi kiểu Tây Phương, không có hệ thống sưởi trung tâm. Họ chỉ còn một cách, đó là dùng lửa. Nhưng dùng lửa thế nào cho an toàn, tiết kiệm và hiệu quả? Câu trả lời nằm ở một thứ tưởng chừng thô sơ nhất, đó là đất và củi. Họ nghĩ ra cách biến hơi nóng của lửa thành một tấm sàn ấm để nằm, một ý tưởng vừa giản dị và vừa thiên tài. Đó là giường. Giường này được gọi là cang. Cang mà dịch ra Hán Việt có nghĩa là kháng. Kháng ở đây có nghĩa là lò sưởi, giường sưởi hoặc là sàng sưởi. Sàng thì cũng có nghĩa là giường thôi. Đây là một phát minh không ai biết người đầu tiên đã tạo ra. Nó xuất hiện trong văn hóa Đông Bắc từ rất sớm, có thể từ thời nhà Hán hoặc thậm chí là còn sớm hơn nữa, khi người dân còn sống trong những căn nhà đào vào vách đất. Cấu trúc của giường sưởi khá đơn giản nhưng cũng đầy tính toán. Giường được xây cao khoảng 50 cho đến 60 cm, lát bằng gạch đất nung hoặc đá để truyền nhiệt tốt. Bên dưới giường là hệ thống ống dẫn khí nóng dài hàng mét, ngoằn ngoèo như một mê cung. Đầu vào của hệ thống này rất đơn giản, nối với bếp nấu ăn của gia đình. Khi nấu cơm, nấu canh, lửa tỏa ra hơi nóng đi qua hệ thống ống, làm ấm toàn bộ mặt giường trước khi nó thoát ra ngoài khỏi ống khói. Nói cách khác, một lần nhóm bếp vừa nấu ăn lại vừa sửa được giường. Một công đôi việc. Đối với những gia đình nghèo ở miền Bắc, nơi củi hiếm, than đắt, khí hậu khắc nghiệt, thì đây là biện pháp tiết kiệm tối ưu. Không ai đủ điều kiện đốt thêm lò sưởi riêng. Họ buộc phải phát minh ra một hệ thống tận dụng tối đa từng hơi nóng của lửa. Giường sưởi vì thế không chỉ là giường, nó là vũ khí chống lại một mùa đông. Nó là trung tâm của cả ngôi nhà. Ở những nơi khác, giường là nơi để ngủ, nhưng ở miền Bắc khắc nghiệt của Trung Quốc, giường là tất cả. Mùa đông đến, không gian duy nhất đủ ấm trong nhà chính là mặt giường sưởi. Người ta trải đệm dày lên đó, đặt bàn thấp, pha trà ấm, ăn cơm, trò chuyện, chơi bài, đọc sách, làm việc, thậm chí tiếp khách. Trẻ con thì bò lồm nhổm ở trên giường, người lớn tuổi thì co chân ủ ấm, bà già thì ngồi vá áo, đàn ông ngồi uống rượu. Mọi khoảnh khắc sinh hoạt, từ bình dị nhất đến quan trọng nhất, đều diễn ra trên mặt giường nóng ấm ấy. Nó như tấm phản đặt giữa nhà của người Việt Nam ngày xưa. Trong nhiều vùng nông thôn, chuyện cưới hỏi cũng gắn liền với giường sưởi. Khi nhà gái sang nhà trai, điều đầu tiên họ xem không phải là bàn ghế mà là cái giường sưởi. Cái giường ấy có rộng không? Có ấm không? Có sạch không? Xây có chắc không? Với họ, một người đàn ông biết chăm lo cho gia đình là người có cái giường ấm để vợ con ngủ không bị rét. Giường sưởi vì thế là trung tâm đời sống, là biểu tượng của hạnh phúc gia đình, là nơi gắn kết những thành viên. Nó vừa là phòng khách, vừa là phòng ngủ, vừa là bàn ăn, vừa là nơi sinh hoạt cộng đồng. Điều đó tạo ra nét văn hóa đặc trưng mà chỉ những vùng lạnh giá mới có. Đến đây lại có nhiều người thắc mắc, trời lạnh thì tại sao không làm lò sưởi kiểu châu Âu là xong? Sao phải nằm lên cả cái lò than? Câu trả lời là Trung Quốc và châu Âu tuy lạnh nhưng vật liệu và kiến trúc hoàn toàn khác nhau. Nhà châu Âu làm bằng đá hoặc gạch nung, tường dày, cửa sổ có kính tốt, trần thấp, khả năng giữ nhiệt cao. Đốt lò một góc phòng, nhiệt lan tỏa khắp nơi vẫn đủ ấm. Nhưng nhà truyền thống ở vùng Hoa Bắc của Trung Quốc thì thường làm bằng đất nện hoặc gạch thô.
Mái và tường không giữ nhiệt, diện tích rộng nhưng cửa gió kém, trần cao và không kín. Đốt lò kiểu phương Tây thì phần lớn nhiệt sẽ thoát lên trời, phí phạm đến mức kinh khủng khiếp. Người dân nơi đây hiểu rất rõ ràng họ không thể sưởi trong một không gian rộng như vậy chỉ bằng một cái lò. Nhưng họ có thể sưởi một không gian nhỏ, một bề mặt phẳng vừa đủ để cả nhà ngồi hoặc là ngủ. Thêm một điểm nữa, người Á Đông truyền thống thì ít khi dùng ghế giống như người phương Tây. Họ thích ngồi bệt, ngồi xổm, nằm nghiêng, co chân. Giường sưởi đáp ứng được hết các tư thế này, lại ấm từ dưới lên trên, phù hợp, hoàn hảo với thói quen ngàn đời. Cũng liên quan đến chuyện giường sưởi thì một trong những dạng nhà nổi tiếng nhất ở Trung Quốc xuất hiện ở vùng Hoàng Thổ. Đó là những ngôi nhà đào thẳng vào vách, tường, trần, mặt đất đều làm bằng đất vàng nén tự nhiên, giữ nhiệt rất tốt. Bên trong hang thì giường sưởi thường chiếm đến khoảng 1/3 diện tích. Những ngôi nhà kiểu này kết hợp với giường sưởi tạo ra một môi trường sống lý tưởng cho vùng lạnh. Mùa đông ấm, mùa hè lại mát. Nhiều thế hệ người Thiểm Tây, Cam Túc, Sơn Tây sống trong những ngôi nhà như vậy suốt mấy nghìn năm. Tương truyền ngay cả ông Tập Cận Bình thời thanh niên xuống vùng nông thôn cũng sống trong những ngôi nhà như vậy và ngủ trên giường sưởi. Điều đó cho thấy nó không chỉ là tiện nghi mà là một văn hóa sống còn. Bây giờ, để hiểu giường sưởi quan trọng như thế nào, hãy hình dung không có nó thì con người sẽ ngủ như thế nào. Tưởng tượng bạn đang sống trong một căn nhà đất miền Bắc Trung Quốc vào khoảng năm 1700, tức là chả có điện đóm hay là thiết bị hiện đại nào cả. Ngoài trời là âm 25 độ C, trong nhà cũng không khá hơn là bao. Giường gỗ lạnh như băng, chăn dài đến mấy cũng không giữ nổi hơi ấm. Chưa kể độ lạnh làm tê liệt dây thần kinh, khiến người ta dễ mắc bệnh xương khớp, cảm lạnh, viêm phổi, thậm chí tử vong vì hạ thân nhiệt. Trẻ con không chịu được lạnh sâu, người già thì càng không. Một đêm ngủ lạnh có thể khiến họ yếu đi cả một mùa đông. Và giường sưởi không chỉ giúp họ ngủ ngon, nó giúp họ sống sót. Tất nhiên, cái gì cũng có rủi ro của nó. Ngủ trên lò than nghe hấp dẫn, nhưng nếu làm không đúng thì rủi ro là rất lớn. Nhiều gia đình từng bị ngạt khí CO do ống khói bị nghẹt. Có những vụ ngủ rồi không bao giờ dậy nữa được ghi lại trong sử sách. Vì thế những người thợ xây giường sưởi giỏi được xem là những kỹ sư địa phương. Họ phải tính độ dài của ống dẫn, độ thoát khói, độ nóng truyền lên mặt giường. Giường sưởi cũng có nguy cơ bị nứt gạch, nứt vữa nếu nhiệt quá mạnh. Nhưng nhìn chung, so với lò sưởi kiểu châu Âu dễ gây cháy thì giường sưởi an toàn hơn nhiều. Những bộ tộc du mục phương Bắc như là người Khiết Đan, người Nữ Chân, người Mãn Châu đều có truyền thống dùng giường đất nóng hoặc những phiên bản đơn giản hơn. Chính sự quen với lạnh, quen với những đêm ngủ trên nền nóng trong trại đã giúp họ xây dựng sức mạnh, một thể chất đặc biệt. Khi nhà Thanh vào đánh chiếm Trung Nguyên, họ cũng đem theo văn hóa này vào cung đình. Hoàng đế, phi tần, các vương gia đều ngủ trên những chiếc giường được sưởi ấm, tất nhiên theo một kiểu thiết kế đặc biệt và sang trọng hơn. Không có giường sưởi, binh sĩ sẽ không thể chịu nổi qua mùa đông của vùng Hoa Bắc của Trung Quốc. Một đội quân không ngủ được vì rét thì làm sao mà đánh trận được. Thế nên giường sưởi cũng gián tiếp góp phần vào sự trỗi dậy của những thế lực phương Bắc trong lịch sử Trung Hoa. Khi sống trong cái lạnh sâu, con người trở nên mạnh mẽ hơn, cứng rắn hơn. Văn hóa phương Bắc bao đời nay được mô tả là thẳng thắn, mạnh mẽ, hơi cục tính nhưng tốt bụng. Cách họ tụ tập ở trên giường sưởi, ăn uống ở trên đó, nói chuyện ở trên đó khiến những gia đình phương Bắc Trung Quốc gắn kết theo cách rất đặc trưng. Mặc dù Trung Quốc ngày nay đã hiện đại hóa, nhưng nhiều vùng vẫn còn dùng giường sưởi. Họ cải tiến, đôi khi là dẫn nước nóng thay cho khí đốt, hay là dùng lò ga thay cho than, hoặc điều chỉnh nhiệt độ tự động, hoặc xây mặt giường bằng gạch men để dễ vệ sinh. Giường sưởi trở thành sự kết hợp giữa truyền thống, hiện đại và tiện nghi. Ở vùng Đông Bắc, nhiều homestay, nhà nghỉ còn quảng cáo có giường sưởi truyền thống như một nét văn hóa để thu hút khách du lịch. Như vậy là vì vị trí địa lý lạnh giá, vì khí hậu tàn nhẫn, vì kiến trúc đất nện, vì thói quen sinh hoạt nền thấp, vì sự tiết kiệm nhiên liệu và trên hết, đó là cách duy nhất để con người sinh tồn trong môi trường thiên nhiên khắc nghiệt mà giường sưởi đã ra đời. Nó không chỉ là một cái giường, nó là trái tim của căn nhà, là linh hồn của văn hóa phương Bắc Trung Quốc, là nơi gắn kết gia đình, là biểu tượng của sự thông minh trong bình dân, là minh chứng cho khả năng thích nghi tuyệt vời của con người. Nếu không có nó thì có thể miền Bắc Trung Quốc và lịch sử Trung Quốc đã rất khác. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.